Chim yến phụng là một loài chim vẹt, là loài chim vô cùng thông minh, lém lỉnh. Chim yến phụng là loài chim có màu sắc vô cùng đa dạng. Những chú chim này không chỉ có màu sắc đẹp, chúng còn có khả năng bắt chước tiếng người rất giỏi. Yến phụng là loài sinh sản khá nhiều và nhanh. Thời gian sinh sản của chúng diễn ra quanh năm, nhiều nhất vẫn là vào mùa hè. Khi đến kỳ sinh sản, cả chim trống và chim mái sẽ cùng làm tổ. Chim yến phụng đẻ trứng. Chúng sẽ đẻ đều đặn mỗi lần một quả, giống như gà và vịt. Thức ăn cho chim thường là lúa, gạo, ngô, hạt kê. Loại hạt yêu thích nhất của dòng chim này là hạt kê vàng. Loài chim này có thể